Rồi. Rồi, chạy từ từ khỏi đi. Rồi, chào bạn, chúng mình là Right before guys. Hôm nay là ngày một ngày cuối tuần, một ngày thứ bảy, ngày 14 tháng 2, 15 tháng 12. 15 tháng 12 ngày hôm nay Việt Nam và Malaysia sẽ đá trận chung kết lượt về cô gái Suzuki Cup. Và trước khi bọn mình xem trận đấu đó thì bọn mình ngồi với nhau ngày hôm nay để thực hiện một cái video clip gì à mọi người? Đó là clip nhìn lại năm 2018 của Prize Before Guys. Prize Before Guys Rewind 2018 của phải thêm vài câu tiếng Anh vào. Ngọc đã cố hiện sắp rồi. Mấy bữa trước thì bọn mình đã đăng một vài cái câu hỏi cũng như Em có một câu hỏi. Ra đây thì cái kia ở đây. Người ta iPhone thu tiếng tốt từ đây. Sao mọi người thấy tò mò khi mà cả mình, Kalin, Thu và Ngọc đều đăng một cái gọi là cái app trên story hoặc là trên Facebook. Ai hỏi đâu. Có đọc inbox đâu. bọn mình nhận được khá câu hỏi. Except for me. Không, thực ra là mình có một cái lời giải thích này này, tại vì thực ra hội mình dùng channel cái channel của bọn mình nó cũng được khoảng tầm 10.000 sub ấy. Nhưng mà mỗi lần đăng clip của bọn mình không có kèm info của bọn mình vào đấy, không có kèm đính kèm mạng xã hội của mình vào đấy, nên chắc mọi người không biết bọn mình. Mà chỉ có bạn bè bọn mình follow bọn mình các thứ thôi. Thì khi bọn mình hỏi thế thì mọi người chơi nhau rồi thì ai tò mò nhau nữa mà hỏi. Là bạn bè của nhau đấy ấy. Đúng rồi. Nhưng mà tại vì mục đích của nó là mục đích của clip này là nhìn lại một năm ấy, cho nên bọn mình cũng hỏi mọi người xem là một năm vừa qua mọi người có muốn hỏi câu gì hay không ấy. Thật ra câu đó cũng là những cái câu hỏi khó ấy. Đúng rồi. Tại vì những người nói chung là những câu hỏi mà để nhìn lại một năm thì không phải một phát là nghĩ ra đúng luôn ấy. Mà cả kiểu cần một lúc nào đấy kiểu bỗng dưng họ muốn hỏi một câu gì đấy. Những cái câu hỏi mà để tương tác với bọn mình thì những cái người mà biết bọn mình thì lại hàng ngày tiếp xúc với mình hết rồi. Chưa gì hỏi nữa đâu. Nên là nhưng vẫn có một số câu hỏi mọi người hỏi. Như là tại vì mọi người đã hỏi cho nên bọn mình sẽ trả lời trước khi đến với phân tích của vlog. Đầu tiên, bây giờ ai sẽ là người trả lời trước nào? đầu tiên Kalin này, Kalin có câu hỏi gì? Có mà. Chuyện á, chuyện gì? Em bảo anh hỏi em một câu gì thấy? Anh thế thì đến mình có một câu duy nhất từ một người giấu tên. Chị ơi cho em hỏi ai là nhóm trưởng của Prize Before Guys? Nhóm trưởng không phải. Bọn mình ăn nhóm trưởng, bọn mình linh hoạt. Tùy hoạt động bọn mình có nhóm trưởng khác nhau. Đúng. Chung với lại là bọn mình không có nhóm trưởng. Ai cũng là nhóm trưởng. Đúng. Chú mình dẫn dắt nhau đi lên. Lạnh quá. Lạnh đi xuống nhưng mà rồi lại đi lên. Chị nói thế. Tiếp tục này. Tôm. Em thì nhận được một vài câu hỏi trên story. Bao nhiêu em? Cả Khi nào em giảm cân? Thực ra thì trên story có một vài câu hỏi của bạn ấy. Rồi, bắt đầu. Là trong điều Cô gái nhận được nhiều sự quan tâm nhất. Yeah. Đây. Nhiều thỉnh nhất. Chẳng phải thính, chỉ hỏi thôi. Nhìn này. Ví dụ như là thế đã yêu anh nào chưa hả? Câu đấy là đã trả lời rồi, câu đấy trả lời rồi. Trả lời ai? Em có một số câu em đã story trả lời lại rồi, còn một số câu là ẻm để dành cho cái clip này. Em mà thì nó nói đi. Đầu tiên là có một câu hỏi về chuyện tình cảm và tình dục. Chuyện tình cảm và tình dục năm qua của các thành viên trong Prize Before Guys. Bây giờ mọi người nói đi. Kalin. Đầu tiên hay là Prize going solo? Kalin đầu tiên. Chuyện tình cảm. Biết bấy lâu nay. Tiếp tục Trần Bảo Ngọc. Chuyện tình cảm và tình dục. Và tình cảm nhưng mà câu hỏi hơi nhạy cảm nhỉ? Hay tiếp đi, thôi rồi thì Quỳnh này, chuyện tình cảm và tình kia. Nửa kia của Quỳnh thì sao nhỉ? Kia của mình hiện tại không ở Hà Nội, không ở Việt Nam. Thế thì biết là tình cảm và tình ấy thế nào rồi. Thì thế là không có chuyện tình ấy rồi. Còn chuyện tình cảm như nào? Tình cảm vẫn diễn ra thuận lợi. Cảm ơn ạ. Ngon thế, đẹp thế. Ui, oh my god. Oh my
Tôm đây. À đúng rồi, người nữa hỏi Tôm thì Tôm mới trả lời đó. Đây là người ta hỏi về các thành viên file mà thì Nhưng em là người trả câu hỏi. em vẫn going solo thôi. Thế còn anh Chu thì sao ạ? Dạo này thấy anh Chu là Anh than cũng going rock solo. hot này. Anh Chu nhân tiện đây anh giải tỏa Anh luôn. trả lời ấy là giải tỏa lắm rồi. Nghe nói là anh Chu bảo là anh Chu như tim. Tim á. Tim ở đây với tim ở tim. Mấy ơi. Không, anh chỉ có một tim thôi. Anh thì anh không có gì, bọn mình năm trừ con Quỳnh ra thì vẫn going solo. Người ta gọi là trộm vía hay là lên nốt vía? Con này chắc con Quỳnh vía nặng nhất. Nhưng không kéo nổi mình. Lúc này có một câu hỏi nữa là chị ấn tượng với thành viên nào của Pride nhất ạ? Chị Chị Tôm ấn tượng ai? hỏi em ấn tượng ai, nhưng mà thôi thì mình sẽ cả 5 người đều cùng trả lời nhá, mỗi người sẽ có một thành viên. Thôi, cái đấy của mày thì mày họ trả lời thôi chứ. Mày đi đùa Thì gì em xin nói là em ấn tượng là một thành viên của Pride thì em ấn tượng với chính em. I can see that. Tại vì như mọi người thấy là một năm vừa qua em thay đổi khá là nhiều, từ việc em đã cắt tóc giảm cân thay đổi. Đúng rồi, chỉ có mỗi chuyện giảm cân là không đến thôi. Tối nay có hẹn ăn lẩu. Nhưng mà nói chung là năm qua em đã cắt tóc. Em cắt tóc. Đó là ngoài một việc mà chưa bao giờ mẹ em cho em làm. Rồi mẹ em nói gì? Mẹ em cũng được đấy. Số bạn Nhưng mà cư dân mạng hay nào? cư dân mạng thì đều khen là nhìn đỡ quê hơn tóc kia. Biết là nhìn xinh hơn. Rồi, tiếp. Và một câu hỏi nữa đến từ người bạn được ghép đôi với mình trong chương trình Got married. chương trình W của KDC. Anh hỏi đi. Câu hỏi là đến từ bạn. Nếu lý gì thì chỉ có buôn không? Ra thì nói nào nhỉ? Nếu mà ly dị thì chắc là cũng không buồn lắm. Tại vì Vì tại vì thực ra lần này tham gia chương trình ấy, kiểu chương trình không tạo nhiều moment cho em với cả bạn ấy lắm. bọn em Nên phải là tuần nào nữa. somehow. Nhưng mà tại vì cũng kiểu có mỗi tập 1 đi, xong chả có tập 2. Thế mấy cái mà bạn ấy làm cho em có vui không? Vui ạ. Bọn em thực ra có một vài kỷ niệm nhỏ nhỏ thôi. Không biết nói gì nữa. Rồi Quỳnh hả? Quỳnh hả? Quỳnh, em cũng không biết mọi người có ask đâu. Mọi người giờ biết Wow. cái gì đâu. Cô gái Em biết hôm nay thì quay gì không? có bao giờ đọc inbox đâu. Muốn. Nói chung là hội bọn mình thì đông lắm. Bọn mình có khoảng tầm bao nhiêu người nhỉ? 10 người, 10 người cơ. 11 người. Nhưng mà vì lý do mà chị Dada, chị Nin thì không ở Hà Nội được. Anh Tân cũng về, anh Tân ở Malai. Chị Út thì đi khắp nơi với cả ôn thi đại học. nào? Bao nhiêu năm? Đấy. Còn chị Elena ấy, có một thành viên bí mật của mình, nó kiểu hidden ấy. Bạn đấy thì thỉnh thoảng sẽ xuất hiện trên vlog của mình, nhưng mà chỉ những cái dịp mà lớn thôi. Còn những cái dịp đi chơi không bao giờ xuất hiện. Nên là Elena. Yeah. Chữ Elena không? Elena thậm chí đi trà sữa bọn mình còn chả thèm order trà sữa. Thì nó với bọn mình chỉ uống trà đá thôi. Cô gái này một ẩn số là mình cứ nhắc thế để cho các bạn biết là bọn mình hình thành bao nhiêu thành viên. Đó. Còn Quỳnh thì là một người cũng vẫn đi chơi bọn mình, nhưng mà cũng Nửa nhất định. đúng rồi. Nói chung là cô gái này sinh hoạt cũng Không hết được được độ lắm. Kiểu lên lúc xuống. lúc lên lúc xuống nên là mình cũng không biết nào lần đấy. Tình hình như thế nên là hôm nay cô này có một câu hỏi mọi người hiểu cho tôi nhé. Tiếp tục. Anh Đức. Anh thì chỉ có 2 câu hỏi thôi là động lực nào Chết rồi. động lực nào giúp edit clip và cho private với cô gái. Thật ra thì tại vì mình là người duy nhất biết edit clip. Với Em có cả bảo với anh là em muốn học, anh có em có đi học đâu, đi chơi em còn không đi.
Thực ra thì nhiều khi bọn mình cũng muốn san sẻ công việc anh Đức Thực ra thì nếu mà mình có cái MacBook như anh Đức thì mình cũng sẵn sàng edit clip này cho anh Đức thôi, nhưng mà Không phải là mỗi MacBook có cuộc phần sống mềm rất là edit khó đâu. khăn. Và phải dành thời gian đi chơi với người yêu. Đó, như nào nhiều sự lựa chọn. Các sự thỉnh. Rồi Đó, cho nên là với cả bọn mình quay clip cũng nhiều, mình cũng thích chỉnh sửa clip nữa ấy. Cho nên là mình chỉnh sửa thôi. Mà càng chỉnh sửa thì lại càng có nó nhiều cái hay á. Cho nên cứ thể mình chỉnh sửa. Mà đặc biệt mình đã biết làm cái gì đó thì lại không có san sẻ cho người khác ấy. Tại vì một cảm giác gì đó là cần sự yên tâm khi mình làm ấy. Mọi người hiểu không? Mọi người mà làm giỏi một cái gì đó mọi người sẽ có thể sẽ có cái cảm giác nữa. anh có thể kể về một lần mà Anh làm tốt. em có thể kể một lần edit clip mà anh thấy đáng nhớ nhất trong sự nghiệp edit clip trong live của anh không? Cái clip nào làm cho anh thì nhớ, cảm thấy kiểu tâm đắc nhất ấy? Chắc là cái clip là Think You Didn't Notice trong vai Naughty Boy. Tại vì clip tại vì Taiwan à? Taiwan giải phóng máy. Edit bắn cái đéo xong. em nhớ là anh Đức có bảo là anh Đức cũng từng muốn, anh Đức bảo là làm một cái clip để cho clip You and I. Nhưng mà lại chẳng có gì hay ho. Có Mỗi đoạn rơi gậy. nhiều, tại mày không nhìn người khác thôi. Đó là toàn bộ câu hỏi của anh. Rồi thế Thế là là còn 2 câu hỏi. Bọn mình sẽ thanh thực là bọn mình nhận được rất ít câu hỏi. đúng. Chứ bọn mình không bươi là câu hỏi để bọn mình tự hỏi bản thân mình. Vì là bọn mình không phải là người nổi tiếng ấy, bọn mình mới những bước đầu. Thực ra bọn mình lập cái channel này, cái đầu lần đầu tiên bọn mình lập cái cách đây mấy năm nhỉ? 2 năm. Lập là để up mấy clip xàm xí lên thôi. Nhưng mà không ngờ lại được 10.000 sub nha. Người ta bảo là càng được cái gì thì người ta càng muốn nữa ấy. Còn càng ham. Càng ham ấy, không người đấy. nên là bọn mình mới kiểu ra nhiều clip hơn. Thực ra là những clip của mình cũng không hẳn là kiểu tạo content các thứ trên theo một cái xu hướng nhất định trên YouTube đâu. Bọn mình kiểu tự quay những cái gì bọn mình thích thôi. Kiểu ví dụ như bọn mình đi Xoay nhảy. quanh cuộc sống của bọn mình. Đúng rồi, bọn mình đi nhảy, bọn mình vlog lại những cái hậu trường. Xong bọn mình đi diễn, xong rồi bọn mình cũng nói này nó có sự kiện gì thì bọn mình đấy. Xong bọn mình đi ăn lẩu, thậm chí bọn mình thích bọn mình quay. Đây và đây. Chứ không phải là cứ khoản tiền là một tuần phải có clip. Chắc là mình phải cho các bạn đi xem cái clip mình quay khi đi ăn lẩu nhỉ? Clip mà chia tay người yêu qua điện thoại nữa. Mày là quên hết bài thuyết trình nhỉ? Phải về học nữa. Thôi mày đừng giả vờ nữa, tao biết cái kiểu của mày rồi. Rồi đến ra ngõ nói chuyện đến 2 giờ sáng. Thật điên à? Mút. Cái gì ạ? Anh ơi, đến nào? Update inside. Sẽ có cách thương bật hơn mình. Đúng rồi. Gửi tới Gen 11 của chị. Và biết được những cái chuyện, những cái người mà biết được những cái chuyện mà anh làm mà anh không thể hối hận nữa đấy.